Chân dung đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát vừa bị bắt. Đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát vừa bị khởi tố là chủ tịch tập đoàn Phú Thành. Ông cũng được một số cơ quan truyền thông viết bài với tư cách là chủ của những tòa lâu đài hàng trăm tỷ ở Hải Phòng và ở Thái Bình. Như tin đã đưa vừa qua thì các lực lượng chức năng của công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức tống đạt các quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với ông Ngô Văn Phát, sinh năm 1964, quê quán huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, là một đại gia có tiếng trong lĩnh vực xăng dầu tại Việt Nam. Và ông Ngô Văn Phát bị bắt về hành vi mua bán hóa đơn trái phép. Đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát giàu có đến cỡ như nào? Được thành lập từ năm 2012, thì công ty cổ phần tập đoàn Phú Thành hoạt động trong lĩnh vực xây dựng, chủ yếu là công trình xây dựng đường bộ, đường thủy, đường sắt và xây dựng nhà ở, các công trình về cấp thoát nước. Và đơn vị này tham gia rất nhiều dự án lớn như là công trình xây lắp thiết bị công trình trục giao thông chính và một số hạng mục hạ tầng khu công nghiệp Đồng Văn 3, Hà Nam, dự án trung tâm thương mại Dabaco ở Quế Võ, Bắc Ninh, dự án đầu tư xây dựng cải tạo đường DT280 đoạn An Quang, Đông Bình, Gia Bình, Bắc Ninh, hay là gói thầu kênh hở, cống hộp 4.000 x 4.000 và hệ thống cống hộp 2.900 x 2.900, hệ thống nước làm mát dự án nhà máy nhiệt điện sông Hậu, Hậu Giang. Và riêng ở Thái Bình thì tập đoàn Phú Thành đang có dự án công trình cải tạo mở rộng đường D5, đoạn đường từ DT462 xã Nam Hưng đến Cống Khống ở huyện Tiền Hải. Và ngoài ra là khu kinh tế Thái Bình tại huyện Tiền Hải, một số dự án trọng điểm đang được tập đoàn lập quy hoạch thu hút đầu tư với rất nhiều công trình lớn như là tổ hợp sân golf và biệt thự sinh thái nghỉ dưỡng 340 ha, tổ hợp khu vui chơi giải trí casino, khách sạn 20 tầng với diện tích là 31,10 ha, tổ hợp khách sạn resort nghỉ dưỡng cao cấp 144,60 ha. Còn đối với khu đô thị du lịch nghỉ dưỡng tại khu du lịch Cồn Vành, Cồn Thủ, Thái Bình thì công ty cổ phần tập đoàn Phú Thành là đơn vị tư vấn và dự án có diện tích 3.499 ha. Dự kiến gồm một số khu chức năng như là khu du lịch Cồn Vành 620 ha, khu du lịch Cồn Thủ 613 ha, khu hỗn hợp Cồn Thủ Cồn Vành 2.155 ha và khu cảng Ba Lạt 111 ha. Ngoài ra thì công ty cổ phần tập đoàn Phú Thành và ông Ngô Văn Phát được biết đến là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần thương mại xăng dầu Phát Petraco. Doanh nghiệp này bắt đầu hoạt động từ năm 2012 và hành nghề hoạt động chính là buôn bán nhiên liệu rắn lỏng khí và các sản phẩm có liên quan. Ngoài ra thì còn có các ngành nghề khác như là khai thác quặng sắt, cát sỏi, đất sét, bán buôn kim loại và quặng kim loại, kinh doanh bất động sản, quyền sở hữu đất thuộc chủ sở hữu hoặc là chủ sở hữu hoặc là đi thuê. Và hiện nay thì phạm vi cung ứng sản phẩm của công ty cổ phần thương mại xăng dầu Phát Petraco được mở rộng ra rất nhiều tỉnh thành khắp trong Nam và ngoài Bắc như là Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình, Bà Rịa Vũng Tàu và Nha Trang. Đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát cũng nổi tiếng là người giàu có và đặc biệt là sở hữu những biệt thự to như là lâu đài ở Hải Phòng và Thái Bình trị giá hàng trăm tỷ đồng. Và tại Tiền Hải ở Thái Bình thì vị đại gia này sở hữu tòa lâu đài trăm tỷ với phần mái phẳng làm sân đậu, sân bay trực thăng riêng. Và tòa lâu đài được xây dựng trên diện tích hàng nghìn mét vuông gồm 5 tầng nhà và một mái phẳng trực thăng có thể đậu, xây dựng theo phong cách châu Âu đặc trưng và rất độc đáo. Và được biết để có đủ diện tích đất xây dựng đại công trình này thì gia đình chủ nhân đã phải mất rất nhiều công sức, tài chính để thuyết phục các hộ dân xung quanh chuyển nhượng lại diện tích đất thuộc sở hữu của họ. Và phải mất độ khoảng gần chục năm kể từ khi động thổ, khởi công thì công trình mới cơ bản được hoàn thiện. Và nội thất bên trong tòa lâu đài chủ yếu là gỗ quý và đá nguyên khối được chuyển từ rất nhiều nơi trên cả nước về rất công phu và tốn kém. Và vì bên trong 5 tầng nhà thì chủ nhân sắp xếp bố trí cả thang máy, hệ thống âm thanh, ánh sáng hiện đại, không kém gì những trường quay sang chảnh của các đài truyền hình lớn ở Việt Nam. Và tại Hải Phòng thì vị đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát cũng sở hữu một căn biệt thự nguy nga đồ sộ không kém. Tòa lâu đài nằm ở góc đường Lê Hồng Phong, giao cắt với đường Ngô Gia Tự, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Và đây là một trong những vị trí đất vàng tại Hải Phòng. Và tòa lâu đài cũng được thiết kế theo phong cách châu Âu với hệ thống cổng, tường rất kiên cố. Tòa lâu đài có hệ thống camera an ninh giám sát chặt chẽ 24/24. Hải Phòng xuyên đêm khám xét nhà đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát. Công an thành phố Hải Phòng vừa khởi tố và bắt tạm giam Ngô Văn Phát
để điều tra về vụ án mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng. Việc khám xét nhà đại gia này kéo dài từ chiều ngày 8 tháng 9 đến tận rạng sáng ngày 9 tháng 9. Ngay trong tối ngày 8 tháng 9 thì Công an thành phố Hải Phòng đã có thông tin chính thức về việc triệt phá ổ nhóm lập nhiều công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng với số lượng rất lớn. Và theo đó thì qua công tác nắm tình hình thì Công an huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng đã phát hiện và triệt phá thành công ổ nhóm đối tượng lập rất nhiều công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng với số lượng lớn. Công an huyện Thủy Nguyên xác định ông Ngô Văn Phát, 56 tuổi, trú tại số 9 Lê Hồng Phong, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, là người tổ chức và cầm đầu đường dây này. Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 9 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Thủy Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án mua bán trái phép hóa đơn và khởi tố các bị can Ngô Văn Phát, chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần xăng dầu Phát, Nguyễn Thị Loan, 31 tuổi, ngụ ở số 4/2 ở Vernin Vinhome Imperial, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, Vũ Văn Bảy, 70 tuổi, ngụ ở tổ 4, khu 2, phường Đại Yên, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh, giám đốc công ty cổ phần xăng dầu Phát, Trần Thị Hằng, 28 tuổi, ngụ ở thửa 101, ngõ 829, Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thị Thủy, 42 tuổi, ngụ ở thôn 11, xã Hòa Đông, huyện Thủy Nguyên, quận Hải Phòng, Mai Thị Nhài, 26 tuổi, ngụ ở khu 2, thị trấn An Dương, huyện An Dương, Hải Phòng, và Lương Văn Giao, 29 tuổi, ngụ ở xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng. Và từ chiều 8 tháng 9 đến rạng sáng ngày 9 tháng 9 thì cơ quan công an đã tiến hành khám xét biệt thự của ông Ngô Văn Phát ở số 9 Lê Hồng Phong, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Và đây là một công trình rất hoành tráng, nguy nga và được xây dựng theo phong cách lâu đài ở châu Âu với rất nhiều chi tiết được đắp tỉa theo kiểu Pháp, Hy Lạp, Italia, và là một trong những tư gia gây chú ý nhất tại Hải Phòng thời gian gần đây. Ông Ngô Văn Phát cũng rất nổi tiếng là người giàu có, và đại gia này là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần thương mại xăng dầu Phát Petraco, đồng thời là chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Phú Thành, Thái Bình. Và ông Phát cũng là người có rất nhiều hoạt động từ thiện, góp tiền bạc và xây dựng nông thôn mới ở Thái Bình. Và ngoài biệt thự ở Hải Phòng thì ông Ngô Văn Phát cũng sở hữu một tòa nhà tương tự ở quê ở xã Nam Hưng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình. Và sau khi bắt ông Phát và đồng phạm, ngày 8 tháng 9, Công an Hải Phòng đã khám xét nhà ở và nơi làm việc của các đối tượng. Và từ chiều ngày 8 tháng 9 thì tòa biệt thự của ông Phát ở đường Lê Hồng Phong có rất nhiều xe biển xanh cùng với lực lượng công an có mặt để khám xét. Và việc khám xét đã diễn ra đến rạng sáng ngày cùng ngày 9 tháng 9. Những lâu đài hoành tráng của đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát vừa mới bị bắt. Đại gia Ngô Văn Phát, 56 tuổi, quê ở Tiền Hải, Thái Bình, sở hữu khối tài sản trị giá cả ngàn tỷ đồng với những tòa lâu đài khủng được xây dựng tại Hải Phòng và Thái Bình. Ngoài ra thì còn có những dự án lớn đang triển khai tại rất nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước. Bị can Ngô Văn Phát, 56 tuổi, quê tại thôn Tân Trào, xã Nam Hưng, huyện Tiền Hải, Thái Bình, là người vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng khởi tố khi cầm đầu đường dây mua bán hóa đơn giá trị gia tăng và nổi tiếng khi có tài sản trị giá lên tới cả ngàn tỷ đồng. Và theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Tiền Hải thì ông Phát là con trai thứ hai trong gia đình có 6 anh em, và bố là giáo viên và mẹ thì làm nông nghiệp. Từ năm 2012 thì ông Phát thành lập công ty tập đoàn Phú Thành, chuyên hoạt động trong lĩnh vực xây dựng, chủ yếu là công trình xây dựng đường bộ, đường thủy, đường sắt, xây dựng nhà ở và các công trình về cấp thoát nước. Công ty này từng tham gia rất nhiều dự án lớn như là công trình xây lắp thiết bị công trình trục giao thông chính và một số hạng mục hạ tầng đầu tư khu công nghiệp Đồng Văn 3, tỉnh Hà Nam, dự án trung tâm thương mại Dabaco ở tỉnh Bắc Ninh, dự án đầu tư cải tạo đường DT20 đoạn An Quan - Đông Bình, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, hay là hệ thống nước làm mát dự án nhà máy nhiệt điện sông Hậu 1, tỉnh Hậu Giang. 13 doanh nghiệp trong vụ bắt đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát. Và theo đó thì Cục Thuế thành phố Hải Phòng đã phối hợp cung cấp hồ sơ, tài liệu 14 doanh nghiệp cho cơ quan công an liên quan đến vụ bắt giữ đại gia xăng dầu Ngô Văn Phát. Trong đó thì có 13 doanh nghiệp đã ngừng hoạt động. Và liên quan đến vụ việc ông Ngô Văn Phát sinh năm 1964, ngụ tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng, bị khởi tố khi cầm đầu đường dây mua bán hóa đơn giá trị gia tăng. Cục Thuế thành phố Hải Phòng đã có báo cáo gửi Tổng cục Thuế và một số thông tin liên quan. Và theo đó thì thời gian vừa qua, Cục Thuế thành phố Hải Phòng đã phối hợp cung cấp thông tin cho Công an thành phố một số hồ sơ và tài liệu liên quan. Trong đó thì có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, hồ sơ đặt in và phát hành hóa đơn, hồ sơ khai thuế giá trị gia tăng trong quá trình hoạt động và giấy tờ liên quan đến doanh nghiệp của 14 doanh nghiệp trên địa bàn. Và trong 14 doanh nghiệp
thì có 13 doanh nghiệp trong tình trạng không hoạt động tại địa chỉ đăng ký, ngừng hoạt động và chưa hoàn thành các thủ tục chấm dứt hiệu lực mã số thuế. Một doanh nghiệp đang hoạt động là công ty cổ phần thương mại xăng dầu Phát và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và Cục Thuế thành phố Hải Phòng sẽ cho biết sẽ thông tin đầy đủ và kịp thời.